Để kiến tạo được slogan niềm tin bền vững chỉ với 4 chữ, công ty dịch vụ sửa chữa các nhà máy điện EVN Genco 3, tên gọi tắt là EPS, đã có những nỗ lực không ngừng nghỉ suốt chặng đường gần 2 thập niên với xuất phát điểm từ các phân xưởng sửa chữa từ những ngày đầu thành lập nhà máy nhiệt điện Phú Mỹ. Văn hóa EPS hôm nay là sự kế thừa và phát triển trên nền tảng văn hóa EVN và Genco 3. Đó là niềm tin bền vững trong lòng khách hàng khi dành cho EPS là sự lựa chọn số 1. Đó là niềm tin bền vững trong lòng mỗi cán bộ công nhân viên EPS tự hào được làm việc, lao động ở một doanh nghiệp đầy tính chuyên nghiệp, có một nền tảng văn hóa vững vàng. Xin được viết qua văn hóa EPS. Kế thừa văn hóa doanh nghiệp của tổng công ty và văn hóa của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, công ty cũng đã xây dựng được văn hóa doanh nghiệp của công ty EPS với khẩu hiệu niềm tin bền vững và các giá trị cốt lõi như sau. Một là chất lượng, tín nhiệm. 2, tận tâm và trí tuệ. 3 là hợp tác, chia sẻ. 4 là hiệu quả, sáng tạo. Từ thông điệp của người đứng đầu EPS sẽ không khó để nhận ra những nét văn hóa đặc sắc đầy tự hào của EPS khi bước vào ngày lao động mới tại các địa bàn trong hệ thống của EPS: Phú Mỹ, Bà Rịa, Vũng Tàu, Vĩnh Tân, Bình Thuận, Mông Dương, Quảng Ninh. Ngày nay, văn hóa doanh nghiệp đối với tập thể EPS có thể nói đã trở thành một sự chuyên nghiệp trong lao động, trong ứng xử và thực sự đã chuyển hóa thành bản chất của tập thể EPS trong từng nếp nghĩ, trong từng hành động. Thật tự hào khi văn hóa doanh nghiệp EPS đang rõ nét dần như một biểu tượng đẹp trên nền tảng văn hóa của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN và Tổng công ty Phát điện 3 Genco 3. Thông điệp vừa nêu của người lãnh đạo công ty dịch vụ sửa chữa các nhà máy điện thật sự đã khẳng định một chiến lược sáng suốt, đúng đắn trong mục tiêu xây dựng văn hóa doanh nghiệp EPS khi quyết định rằng với EPS, con người là tài sản quý giá nhất, là nhân tố then chốt quyết định sự phát triển, xây dựng EPS trở thành một thương hiệu uy tín, chất lượng hàng đầu tại Việt Nam và khu vực Đông Nam Á. Mỗi thành viên của EPS được trân trọng như từng viên gạch xây nên ngôi nhà văn hóa EPS với những tố chất tốt đẹp sau: hiểu rõ và tuân thủ các nội quy, quy định của công ty, pháp luật của nhà nước, hợp tác để cùng phát triển, cùng xây dựng môi trường làm việc lành mạnh, thân thiện, luôn trung thực, chính xác và an toàn trong công việc, chủ động tích cực cải tiến, hoàn thiện chất lượng công việc. Có thể nói, đội ngũ lãnh đạo của EPS hôm nay mang đầy đủ những tố chất tốt đẹp, tinh hoa của các thế hệ lãnh đạo đi trước. EPS tự hào có được đội ngũ lãnh đạo là những người tiên phong, hiểu rõ công việc mình làm, là những người dẫn đường tin cậy, hết sức tâm huyết, công bằng, dân chủ, sát cánh, đồng hành cùng lực lượng lao động EPS ở mọi vị trí công tác, kịp thời hướng dẫn hỗ trợ, giải quyết những vướng mắc phát sinh từ thực tế.
Các nhà quản lý của EPS cũng chính là những người tạo ra động lực và truyền hứng khởi trong công việc cho các thành viên trong đơn vị của mình, khuyến khích tất cả các thành viên đóng góp trí tuệ vào công việc chung của tổ chức. Đồng thời, các cán bộ lãnh đạo này cũng là người tận tụy giám sát, theo dõi tiến trình xây dựng mục tiêu văn hóa doanh nghiệp EPS, thể hiện cụ thể trong tác phong lao động, làm việc, ứng xử của đội ngũ cán bộ công nhân viên trong mọi lĩnh vực hoạt động. Họ, các lãnh đạo đủ tầm và tâm, đã và đang đưa cả đoàn tàu EPS vững vàng, mạnh mẽ tiến về mục tiêu xây dựng và phát triển EPS một cách bền vững. Làm sao có thể khác được khi sức mạnh trong mọi hành động của EPS là sự đồng thuận và trí tuệ tập thể, một tập thể đoàn kết thống nhất, một tập thể mà mỗi thành viên làm việc tận tâm với tinh thần trách nhiệm cao nhất, đóng góp trí tuệ, công sức của mình, tạo ra sức mạnh tổng hợp và nguồn lực to lớn cho EPS phát triển. Trí tuệ tập thể cũng chính là mũi nhọn mà EPS chọn để tấn công và đẩy lùi những hành vi, thói quen không tốt trong công ty, như tính cục bộ, cá nhân, bè phái, kích động nghi kỵ, v.v., làm rạn nứt sự đoàn kết thống nhất của tổ chức, đi ngược lại các giá trị văn hóa của EPS. Bởi suy cho cùng, xây dựng nếp nghĩ, nếp làm có văn hóa cũng là một chuỗi quá trình bền bỉ, xóa những thói quen không tốt để xây dựng hình thành những thói quen tốt. Đó là một cuộc hành trình không đơn giản, nhưng với trí tuệ tập thể, EPS đã làm được và đang đến rất gần ngưỡng thành công. Chỉ cần được quan sát vài công đoạn trong chuỗi hoạt động của EPS cũng đủ cảm nhận ngay rằng EPS đã tạo dựng được một môi trường làm việc chuyên nghiệp. Mọi hoạt động của EPS được hoạch định, triển khai và kiểm soát theo các chuẩn mực, tiêu chuẩn quốc tế, bao gồm hệ thống quản lý chất lượng ISO 9001 phiên bản 2008, ISO 17025, hệ thống an toàn và sức khỏe nghề nghiệp OHSAS OSAS 18001, hệ thống quản lý môi trường ISO 14000. Hơn thế nữa, để hỗ trợ các thành viên làm tốt nhất công việc của mình, EPS thường xuyên có những kế hoạch đào tạo nâng cao trình độ chuyên môn dài hạn hoặc ngắn hạn. Môi trường làm việc của EPS cũng là nơi mà sinh mệnh con người được xem là điều quý giá nhất. Vì lẽ đó mà EPS đã tận tâm xây dựng và giữ gìn môi trường làm việc an toàn cho tất cả các thành viên cũng như các đối tác của mình bằng các biện pháp cụ thể, được thực hiện thường xuyên, nghiêm túc, như tuân thủ pháp luật về an toàn vệ sinh công nghiệp từ văn phòng đến công trường, tổ chức kiểm tra, giám sát và liên tục cải tiến về chất lượng công tác an toàn vệ sinh lao động, thuê các đơn vị chuyên nghiệp thực hiện kiểm tra mức độ ô nhiễm môi trường. Môi trường làm việc của EPS cũng là nơi mà mọi thành viên được khuyến khích và tham gia các hoạt động ngoài giờ với mục đích chăm sóc, nâng cao sức khỏe về thể chất và tinh thần, cụ thể như các hoạt động thể dục thể thao, các phong trào văn hóa, văn nghệ, tín ngưỡng, từ thiện, tham quan, nghỉ dưỡng. Với phương châm khách hàng là sự tồn tại của chúng tôi, EPS đang ngày càng trở thành thương hiệu uy tín, chất lượng tại Việt Nam trong lĩnh vực sửa chữa, bảo dưỡng nhà máy điện, cũng là thương hiệu dám cam kết và thực hiện cam kết phụng sự khách hàng bằng sự cầu thị, bằng tinh thần trách nhiệm cao nhất qua các nguyên tắc sau: truyền tải thông tin trung thực về chất lượng sản phẩm, dịch vụ, thực hiện đúng cam kết với khách hàng, chia sẻ khó khăn với khách hàng, thường xuyên đo lường sự hài lòng của khách hàng, liên tục cải tiến chất lượng sản phẩm, dịch vụ để đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu của khách hàng. Công ty dịch vụ sửa chữa các nhà máy điện EPS luôn dành một vị trí trân trọng cho các đối tác hợp tác và nhà cung cấp, như là nguồn lực quan trọng góp phần tạo nên sức mạnh cạnh tranh của EPS để xây dựng sự hợp tác bền vững. EPS liên tục thực thi các nguyên tắc sau: tôn trọng tự nguyện, đôi bên cùng có lợi, tận dụng thế mạnh của nhau để cùng hợp tác phát triển,
tuân thủ pháp luật trong việc mua sắm sử dụng nguồn vốn nhà nước, đảm bảo việc mua sắm công bằng, minh bạch. Giải quyết mọi mâu thuẫn dựa trên nguyên tắc đôi bên cùng nỗ lực hòa giải. EPS cam kết tôn trọng và bảo vệ môi trường trong mọi hoạt động sản xuất kinh doanh ở bất cứ đâu. EPS tuyệt đối không gây hại tới các giá trị môi trường vì bất kỳ mục đích nào. EPS tích cực hợp tác với các bên liên quan tại những nơi EPS có hoạt động sản xuất kinh doanh để cùng hành động và thực thi các giải pháp thiết thực xây dựng môi trường trong sạch cho người lao động, cho cộng đồng và hệ thống sinh thái tại những nơi đó. EPS nỗ lực đóng góp cho sự phát triển kinh tế và thịnh vượng xã hội thông qua các hoạt động đầu tư công ích và hoạt động từ thiện. Vâng, có thể thấy rằng trên đường băng phát triển văn hóa doanh nghiệp, chính xác là một doanh nghiệp pro, chuyên nghiệp trong mọi lĩnh vực, lao động, sản xuất, ứng xử. EPS đang sải những bước dài vững vàng tiến đến mục tiêu mà người đứng đầu công ty này một lần nữa tâm huyết bộc bạch. Tóm lại tôi nghĩ rằng việc chung tay đồng lòng xây dựng một nền văn hóa vững mạnh của công ty dịch vụ sửa chữa EPS sẽ giúp cho không những phát triển về công nghệ, thị trường, con người và tài sản, và còn giàu có về văn hóa doanh nghiệp. Đó là mục tiêu bền vững mà cán bộ, công nhân viên công ty EPS phải định hướng và tuân theo. Chắc chắn là như vậy. Trong tương lai thật gần, EPS sẽ là một doanh nghiệp không chỉ giàu có về nguồn lực tài chính, đầu tư, nguồn lực con người, trang thiết bị, mà hơn thế nữa, chính là một doanh nghiệp giàu có về văn hóa, viết hòa. Ai cũng cho việc nhẹ nhàng, gian khổ sẽ dần phần ai. Ai cũng một thời trẻ trai, cùng từng nghĩ về đời mình. Phải đâu bên người chiều, phải đâu trong đủ hạnh, phải không em, phải không chung đi được mọi người, không chịu sống đời nhỏ nhoi. Xin hát về bạn bè với những người sống vì mọi người, ngày đêm canh giữ đất trời, sáng rỡ như